Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Ở phiên bản kỷ niệm 1 năm lần này, bên cạnh Lucy thì nhà phát hành còn cho ra mắt thêm một nhân vật vô cùng đặc biệt và thú vị nữa, đó chính là Kakania. Trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu và phân tích về cô nàng bác sĩ này để xem Kakania có gì hay ho không anh em nhé. Intro nào! Kakania được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng và sát thương trong đội hình. Cô nàng gây sát thương mental damage và mang thuộc tính blend. Điểm đặc trưng của Kakania chính là hiệu ứng empathy, có ảnh hưởng đến tất cả các kỹ năng chiến đấu của cô nàng. Do vậy, hãy cùng mình tìm hiểu về hiệu ứng này trước tiên. Empathy là một loại special buff, có hiệu lực vĩnh viễn và không thể bị thanh tẩy. Hiểu đơn giản, Empathy chính là bộ đếm giá trị HP thiệt hại trên bản thân Kakania. Và tận dụng lượng đếm được mà Empathy sẽ cung cấp các hiệu ứng cường hóa cho kỹ năng của cô nàng. Đầu tiên, theo như Insight 1, thì giá trị Empathy sẽ tăng lên mỗi khi Kakania nhận sát thương. Cô nàng có thể trích ra 10% sát thương nhận phải cho giá trị của Empathy. Và Empathy có thể kích hoạt từ tất cả các hiệu ứng gây sát thương cho Kakania. Ví dụ như khi nhận sát thương trực tiếp từ kẻ địch, hay nhận sát thương từ các hiệu ứng duy trì như thiêu đốt, độc hay là chảy máu, hoặc là nhận sát thương từ các hiệu ứng trừ HP của đồng đội như là chiêu cuối của Summer West, hoặc là từ lượng sát thương gánh chịu hộ đồng minh, hay là từ việc tự trừ HP qua kỹ năng Association mà mình sẽ đề cập thêm ở phần sau. Bên cạnh đó, lượng sát thương hấp thụ từ khiên cũng sẽ gia tăng giá trị cho Empathy. Có nghĩa là khi cô nàng có khiên, thì mặc dù nhận sát thương và không bị mất máu do khiên đã chịu sát thương hộ, nhưng mà Empathy vẫn tính lượng sát thương nhận vào. Từ đó, có thể thấy Empathy có độ linh hoạt cao và thoải mái trong việc kích hoạt hiệu ứng. Để đơn giản hóa, thì bạn chỉ cần lấy số sát thương bị trừ hiển thị phía trên Kakania, rồi nhân với 10% là sẽ ra ngay số điểm Empathy nhận được. Ngoài ra, về giới hạn của Empathy, thì hiệu ứng chỉ lưu trữ được tối đa giá trị bằng 20% HP của Kakania. Có nghĩa là ví dụ như Kakania của mình có 16.000 HP, thì lượng Empathy tối đa sẽ bằng 16.000 nhân với 20% là 3.200 điểm, và lượng đó sẽ được hiển thị trong mô tả mỗi khi bạn nhấn vào thông tin buff. Kết hợp với việc Empathy trích ra 10% sát thương nhận phải, thì có thể suy ra hiệu ứng sẽ đạt ngưỡng tối đa khi Kakania gánh chịu một lượng sát thương tương đương 2 lần max HP của bản thân. Do vậy, chỉ số max HP của Kakania sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc tối ưu lượng Empathy, cũng như tối ưu các hiệu ứng của các kỹ năng khác. Có một lưu ý nhỏ, Empathy tối đa sẽ được tính toán vào đầu trận đấu trước khi Kakania nhận buff từ môi trường. Do vậy, trong một số ải đấu đặc trưng như là Red Boss có hiệu ứng gia tăng HP từ môi trường, thì Kakania sẽ được gia tăng max HP nhưng sẽ không được gia tăng Empathy tối đa. Và đó là tổng quan về nguồn đầu vào cho Empathy. Bây giờ, hãy cùng mình đi vào chi tiết về những kỹ năng khác có ảnh hưởng tới hiệu ứng này. Đầu tiên, về Insight của Kakania, thì Insight 1 giúp cho cô nàng gánh chịu 50% sát thương nhận phải cho toàn bộ thành viên trong đội hình khi bị kẻ địch tấn công. Đây cũng là một hiệu ứng vô cùng đặc trưng nữa của Kakania, biến cô nàng trở thành một nhân vật tanker giảm thiểu sát thương nhận phải cho chủ lực. Và hiệu ứng này có một số đặc điểm như sau. Đầu tiên, sát thương gánh chịu sẽ không bị ảnh hưởng bởi chỉ số phòng ngự hay là giảm sát thương của Kakania, mà sẽ phụ thuộc vào chính chỉ số của nhân vật bị tấn công. Do vậy, việc tăng thêm chỉ số phòng ngự hay giảm sát thương cho Kakania sẽ không giúp cho cô nhận ít sát thương hơn. Ngoài ra, Kakania chỉ nhận sát thương chứ không nhận chia sẻ hiệu ứng từ đòn đánh của kẻ địch. Bên cạnh đó, lượng sát thương nhận phải từ việc gánh chịu sát thương cũng sẽ gia tăng thêm giá trị Empathy cho cô nàng, như là mình đã nêu ở trên. Tuy nhiên, theo như mô tả, thì Kakania chỉ gánh chịu sát thương nhận phải từ đòn đánh của kẻ địch. Do vậy, cô nàng sẽ không thể gánh hộ đồng đội những loại sát thương dạng duy trì như là độc, thiêu đốt hay là chảy máu. Đồng thời, cũng không thể nhận hộ sát thương từ những hiệu ứng tự khấu trừ HP như của Summer West, Ezra hay là Eternity. Hãy lưu ý rằng, cần phân biệt những hiệu ứng trừ HP trong sự tương tác với buff Empathy. Các hiệu ứng duy trì hay là tự khấu trừ HP từ đồng đội sẽ không kích hoạt khả năng gánh chịu của Kakania. Từ đó, cô nàng sẽ không thể gia tăng giá trị Empathy. Thế nhưng, nếu như Kakania là người nhận trực tiếp các hiệu ứng này, thì cô nàng vẫn sẽ gia tăng giá trị cho Empathy. Bên cạnh đó, hãy lưu ý rằng khi giá trị Empathy đạt ngưỡng tối đa, thì Kakania sẽ không nhận gánh chịu sát thương nữa. Lúc này, ta sẽ cần sử dụng kỹ năng Ultimate để tiêu hao toàn bộ giá trị Empathy hiện có. Từ đó, có thể giúp Kakania tiếp tục gánh chịu sát thương cho đội hình. Bên cạnh đó, mỗi khi Empathy đạt 3% ngưỡng HP của Kakania, thì Insight 3 sẽ cho cô hiệu ứng hồi phục cho toàn phe ta, một lượng HP tương đương 10% max HP của cô nàng.
Có nghĩa là mỗi khi Empathy đạt mốc 3%, 6%, 9%, vân vân thì hiệu ứng hồi phục sẽ được kích hoạt. Điều này tương đương với việc lượng hồi phục sẽ bằng khoảng một nửa so với lượng sát thương được Kakania gánh chịu. Từ đó, có thể thấy mặc dù lượng hồi máu mỗi lần kích hoạt là không quá đáng kể, nhưng hiệu ứng lại đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc hỗ trợ duy trì. Có một lưu ý nhỏ nữa là hiệu ứng hồi máu này có thể tương tác với chỉ số Healing Done. Tuy nhiên thì lượng hồi phục không thể bạo kích, thế nên những chỉ số bạo kích sẽ không tương tác tốt với hiệu quả hồi phục. Ngoài ra, mỗi khi Kakania nhận hồi phục thì cô nàng sẽ gây sát thương Genesis Dam tương đương 100% giá trị Empathy hiện tại cho toàn bộ phe địch. Hiệu ứng này tính cả lượng trị liệu từ Inside Bar nói trên hay là những hiệu ứng trị liệu khác từ môi trường bên ngoài. Tuy nhiên, có một số nhân vật có cơ chế hồi phục qua Q vào đầu hiệp như là Sotheby hay là Argus thì sẽ không kích hoạt hiệu ứng gây sát thương này. Bên cạnh đó, nếu kỹ năng hồi phục nhiều lần một lúc, ví dụ như kỹ năng hồi máu của Villa hay là Genice, thì hiệu ứng có thể kích hoạt gây sát thương nhiều lần với số lần hồi máu. Nhìn chung, lượng sát thương từ việc kích hoạt hồi phục là không quá lớn, do không phải lúc nào Empathy của Kakania cũng ở ngưỡng tối đa. Do vậy, hiệu ứng chỉ đóng vai trò phụ trợ thêm cho lượng sát thương đầu ra của đội hình. Ngoài lên một chút, thì đây là hiệu ứng cốt lõi của đội hình sử dụng những nhân vật healer kết hợp cùng Kakania. Đội hình này sẽ tập trung vào việc hồi phục liên tục cho Kakania để kích hoạt gây sát thương Genesis Dam. Tuy nhiên, trên thực tế, đội hình mang lại hiệu quả không quá cao do lượng sát thương gây ra không quá đáng kể. Thế nhưng, đội hình mang lại khả năng gây sát thương vô cùng ổn định, nên đây cũng có thể là một phương án khả dụng dành cho newbie chưa đủ tài nguyên để hoàn thiện chủ lực chính thì có thể áp dụng phương án này. Còn về Inside 2 thì Kakania sẽ nhận thêm 5% max HP khi vào trận đấu. Chỉ số này tính trên tổng HP sau khi vào trận, chứ không phải là base HP của Kakania. Thế nên, lượng HP được tăng thêm là vô cùng đáng kể, phụ trợ tốt cho việc gia tăng giới hạn hiệu ứng Empathy của cô nàng. Tiếp theo, về các thẻ kỹ năng của Kakania. Kỹ năng đầu tiên là Subconscious, một kỹ năng tấn công đơn mục tiêu. Khi thi triển, Kakania sẽ tấn công một kẻ địch chỉ định, gây một lượng khá sát thương Mental Dam và gây thêm Genesis Dam dựa trên giá trị Empathy hiện tại. Kỹ năng tấn công gây ra hai loại sát thương tương tự như đòn tấn công của 37, thế nhưng lượng sát thương Genesis Dam thì lại không bạo kích được. Tuy nhiên, Genesis Dam có thể hưởng lợi các hiệu ứng gia tăng sát thương từ nguồn bên ngoài. Có thể thấy, lượng Genesis Dam cộng thêm khá đáng kể. Nếu như Empathy đạt ngưỡng cao, thì lượng Genesis Dam có thể tương đương với Mental Dam. Chính vì thế, Subconscious là một kỹ năng gây sát thương ở mức khá tốt. Còn về kỹ năng thứ hai, Association, thì đây là một kỹ năng dạng buff đơn mục tiêu, có hiệu ứng tùy thuộc vào nhân vật được nhận buff. Nếu thi triển lên bản thân, thì cô nàng sẽ được hồi lại một lượng khá HP, scale theo max HP của Kakania. Lượng hồi phục này có thể bạo kích và cũng có tương tác được với chỉ số Healing Done. Bên cạnh đó, kỹ năng hồi phục cũng kích hoạt khả năng gây thêm Genesis Dam của Inside Bar. Có thể thấy, hiệu ứng hồi phục ở mức khá nhưng chỉ đóng vai trò phụ trợ cho Kakania để chống bị hạ gục khi cô nàng mất quá nhiều HP qua việc gánh chịu sát thương hộ đồng đội. Thế nhưng, giá trị của Association sẽ được nâng tầm khi cô nàng sử dụng kỹ năng này lên đồng minh. Khi đó, Kakania sẽ tiêu hao một lượng HP của bản thân để mang lại cho đồng minh đó hiệu ứng buff Solace trong vòng 2 hiệp. Solace là một loại burst status giúp gia tăng 300 điểm attack và thêm một lượng attack tương đương 10% giá trị Empathy hiện tại của Kakania. Có thể thấy, việc tự khấu trừ HP của Kakania để cung cấp hiệu ứng Solace cũng là một dạng nhận sát thương và cũng gia tăng giá trị Empathy của cô nàng như mình đã đề cập ở trên. Và lượng HP tự khấu trừ cũng sẽ được hấp thụ bởi khiên. Do vậy, kỹ năng vẫn sẽ tương tác tốt với các nhân vật cung cấp khiên chống chịu. Lượng tiêu hao HP là khá đáng kể, lên tới 10% đến 20% max HP của bản thân. Và lượng tiêu hao này sẽ không bị ảnh hưởng bởi các chỉ số Damage Taken Reduction hay hiệu ứng giảm sát thương của Stardiness. Hơn nữa, kỹ năng tiêu hao HP dựa trên lượng HP tối đa chứ không phải là lượng HP hiện tại. Nên là nếu như Kakania sử dụng kỹ năng khi dưới 10% HP thì có thể đi bụi ngay lập tức. Vì vậy, hãy chú ý tới lượng HP của Kakania khi sử dụng kỹ năng này. Bên cạnh đó, có thể thấy rằng việc nâng cấp thẻ kỹ năng này lên 2 sao hay 3 sao lại chỉ có thể gia tăng lượng HP bị mất khi sử dụng kỹ năng lên đồng đội. Có nghĩa là Kakania sẽ bị khấu trừ HP nhiều hơn, đổi lại thì giá trị Empathy sẽ được nhận lại nhiều hơn. Thế nhưng, giá trị Empathy tăng thêm là không đáng kể, trong khi buff Solace lại không tăng cường hiệu ứng khi nâng cấp thẻ. Do đó, việc chủ động nâng cấp và sử dụng kỹ năng Association 2 sao hay 3 sao sẽ không mang lại giá trị quá tốt cho Kakania, trừ khi bạn muốn lấy thêm Moxie cho Ultimate. Còn về buff Solace thì hiệu ứng này sẽ có một vài đặc điểm như sau. Trước tiên, Solace được phép sử dụng lên nhiều mục tiêu, chứ không bị ràng buộc cho một nhân vật.
Ngoài ra, giá trị của Solex sẽ được cố định khi nhận buff, có nghĩa là dù cho Empathy của Kakania có thay đổi, thì lượng attack của Solex vẫn sẽ giữ nguyên. Do đó, thông thường bạn sẽ thấy lượng buff attack của Solex không khớp với lượng Empathy hiện tại. Về giá trị của buff Solex, thì mình đánh giá lượng attack từ hiệu ứng này mang lại giá trị tốt. Ở thời điểm hiện tại, không có quá nhiều nguồn hỗ trợ gia tăng tấn công từ kỹ năng của nhân vật. Do vậy, buff Solex sẽ mang lại hiệu quả cao khi không bị pha loãng với các hiệu ứng gia tăng sát thương thông thường khác. Tuy nhiên thì lượng tấn công sẽ được cộng thêm sau khi chỉ số attack đã được tổng kết bởi các nguồn gia tăng tấn công khác, nên sẽ không bị ảnh hưởng bởi các buff attack phần trăm. Chính vì thế, hiệu quả gia tăng tấn công sẽ bị suy giảm nếu như nhân vật của bạn đã có sẵn lượng attack lớn, hoặc là có nguồn gia tăng chỉ số attack lớn từ môi trường. Chẳng hạn như Lucy đang có sẵn khoảng 2.000 điểm attack, thì sau khi nhận buff Solex với mắc điểm Empathy từ Kakania với 16.000 HP, Lucy sẽ nhận thêm khoảng 620 điểm attack. Vì thế, mức tăng trưởng sát thương của Lucy là vào khoảng 31%. Thế nhưng, trong điều kiện ải Red Boss như Echoes of Opera chẳng hạn, thì Lucy có thể nhận thêm 20% attack từ môi trường, khiến cho lượng attack gia tăng lên 2.200 điểm. Từ đó, giá trị 620 điểm attack của Kakania sẽ bị giảm xuống, khi chỉ tăng thêm khoảng 28% sát thương cho Lucy. Qua ví dụ trên, ta có thể hiểu mức tăng phần trăm attack từ môi trường càng cao, thì giá trị của buff Flash Attack càng gặp bất lợi. Thế nên, lượng buff từ Association có thể không hề tốt chút nào, hoặc là có thể vô cùng tốt, tùy thuộc vào môi trường ải đấu mà Kakania phải đối mặt. Còn về kỹ năng Ultimate, thì đây là một kỹ năng tấn công đơn mục tiêu. Khi thi triển, Kakania sẽ gây một lượng khá sát thương Mental Dam cho một kẻ địch chỉ định, đồng thời gây thêm sát thương Genesis Dam tương đương 1000% giá trị Empathy hiện tại, và xóa bỏ hết giá trị Empathy đang có, reset lại về 0 điểm. Sau đó, cô nàng sẽ ghi lại lượng sát thương mà mục tiêu đó phải nhận cho đến cuối hiệp, và gây thêm sát thương Genesis Dam tương đương 30% giá trị được ghi lại. Nhìn chung, Ultimate có lượng sát thương vô cùng mạnh mẽ nhờ vào lượng Genesis Dam cộng thêm từ Empathy. Với 400% scale sát thương Mental Dam và 1000% scale của Genesis Dam, thì ta có thể nhận định lượng sát thương chủ yếu đến từ chỉ số Empathy của Kakania. Do vậy, thời điểm gây sát thương hiệu quả nhất của kỹ năng này chính là khi Empathy đạt ngưỡng tối đa. Bên cạnh đó, Genesis Dam cộng thêm cũng sẽ được hưởng lợi từ các nguồn gia tăng sát thương từ môi trường bên ngoài. Về cách hoạt động của khả năng ghi lại sát thương, thì Ultimate sẽ tiến hành ghi lại sát thương từ sau đó đánh của kỹ năng cho đến cuối hiệp, sau khi bên phe địch kết thúc tấn công. Có nghĩa là lượng sát thương gây ra từ phe ta trong quá trình phe địch tấn công, ví dụ như các hiệu ứng phản đòn, thì vẫn sẽ được tính cho lượng sát thương ghi lại đó. Thế nhưng, Ultimate sẽ chỉ bắt đầu tính sau khi chiêu thức được thi triển, nên là lượng sát thương của kỹ năng này sẽ không được tính. Vì lẽ đó, Ultimate sẽ mang lại hiệu quả tốt nhất khi được sử dụng đầu tiên, kế đến là các kỹ năng gây sát thương mạnh mẽ của chủ lực, và Ultimate sẽ tối ưu nhất khi được sử dụng trong các hiệp dồn sát thương của đội hình. Ngoài ra, Ultimate sẽ khiến cho lượng Empathy tích lũy reset lại về 0 điểm. Đây là nguồn đầu ra duy nhất của giá trị Empathy, giúp cho cô nàng tránh rơi vào tình trạng bị đầy Empathy và không thể tiếp tục gánh chịu sát thương thay cho đội hình nữa. Thế nhưng, trên thực tế, chúng ta không cần quá lo lắng về việc Empathy có bị đầy hay không, bởi việc Kakania mất đi khả năng gánh chịu sát thương sẽ không quan trọng đến thế, do lượng sát thương nhận phải của cả đội hình vẫn sẽ không thay đổi. Chính vì thế, ta sẽ không cần quan tâm tới việc sử dụng Ultimate để reset lại lượng Empathy, mà chỉ cần chú ý tới việc sử dụng Ultimate khi Empathy ở ngưỡng cao, hoặc là sử dụng trong hiệp dồn sát thương của đội hình là được. Tổng kết lại, thì Kakania là một nhân vật có bộ kỹ năng rất độc đáo và mới lạ. Kỹ năng tấn công có khả năng gây sát thương ở mức khá ổn, trong khi kỹ năng Buff Attack mang lại giá trị tốt, với lượng gia tăng sát thương trung bình vào khoảng 15% đến 30% sát thương đầu ra. Bên cạnh đó, kỹ năng Ultimate gây sát thương vô cùng ấn tượng, khiến cho Kakania trở thành một hỗ trợ cung cấp sát thương và hiệu ứng mạnh mẽ. Còn về khả năng gánh chịu sát thương của Kakania, thì lượng sát thương nhận phải của toàn bộ đội hình không hề thay đổi, mà chỉ chuyển từ nhân vật khác sang cho Kakania. Do vậy, Insight 1 sẽ không giúp Kakania giảm tải sát thương cho đội hình, mà thử khiến cho Kakania trở thành một tanker chính hiệu chính là từ Insight 3. Với việc hồi lại một lượng tương đương 10% max HP của Kakania, khi Empathy đạt ngưỡng 3% max HP, thì lượng hồi phục từ Insight 3 trung bình cho đồng đội còn lớn hơn so với lượng sát thương mà đồng đội nhận phải. Tất nhiên, độ hiệu quả của hồi phục còn phụ thuộc vào việc kẻ địch tập trung tấn công một nhân vật hay là tấn công dàn trải cả đội hình phe ta. Nhưng nhìn chung, lượng giảm thiểu sát thương từ hiệu ứng hồi phục là vô cùng hiệu quả. Thông thường sẽ dẫn đến việc nhân vật duy nhất yếu máu trong đội hình là Kakania, còn những nhân vật khác luôn ở ngưỡng máu cao. Từ đó, có thể định hình được đội hình của Kakania sẽ phối hợp tốt khi đi cùng với những hỗ trợ hồi máu đơn mục tiêu.
hoặc là Kakania có thể đóng vai trò hỗ trợ bảo kê trong đội hình mà không cần tới healer. Trong các giải đấu không có áp lực sinh tồn quá lớn nhờ vào hiệu ứng hồi phục từ kỹ năng Association. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về vấn đề vận hành của Kakania. Như đã phân tích, ultimate của Kakania cần thời gian để giá trị empathy đạt ngưỡng tối đa. Do vậy, cô nàng không cần tiêu tốn quá nhiều tài nguyên của đồng đội để tối ưu Moxie, mà chỉ cần sử dụng kỹ năng Association mỗi 2 hiệp để đảm bảo lượng buff tấn công cho chủ lực. Và sau khoảng trung bình 6 đến 7 hiệp, khi đã có một ngưỡng empathy đủ tốt, thì cũng là lúc Kakania lấy được ultimate để gây sát thương dồn cùng chủ lực. Lưu ý rằng, chủ lực nên để dành kỹ năng gây sát thương chủ chốt cho hiệp thi triển ultimate của Kakania để tối ưu khả năng ghi lại sát thương của kỹ năng này. Tất nhiên, 6 đến 7 hiệp cho một rotation là mốc tiêu chuẩn thông thường, phụ thuộc vào từng giải đấu và lượng sát thương của kẻ địch mà chu kỳ có thể dài hơn hoặc ngắn hơn tùy hoàn cảnh. Nếu như empathy đạt ngưỡng tối đa sớm mà Kakania chưa có ultimate thì cũng đừng lo lắng, bởi lượng empathy tối đa không ảnh hưởng quá nhiều tới hiệu quả vận hành. Khi này, ta vẫn chỉ cần đảm bảo lượng buff attack cho chủ lực và đợi đến khi có ultimate để dồn sát thương, chứ không cần thiết tập trung lấy Moxie cho Kakania. Còn nếu như empathy chưa đạt ngưỡng yêu cầu, trong khi Kakania đã có ultimate thì có thể đợi cho đến khi Kakania tích lũy đủ empathy để dồn sát thương. Thế nhưng, trong một số giải đấu đặc biệt như là Red Bull's Hypothesis of Exhibition, kẻ địch rất ít khi gây sát thương, thì ultimate của Kakania sẽ mang lại hiệu quả không hề cao, do lượng empathy gia tăng rất chậm. Khi này, có thể hướng tới lối chơi không sử dụng ultimate nữa, mà để Kakania luôn ở trong trạng thái mắc điểm empathy và đem lại nguồn gia tăng attack cao nhất cho buff select. Do vậy, nếu như bạn thấy trong khoảng 6 đến 7 hiệp, Kakania không thể lấy được 50% lượng empathy tối đa, thì có thể chuyển sang vận hành theo phương thức này. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về những nhân vật có thể tương tác với Kakania. Vì là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng vô cùng linh hoạt, nên là Kakania có thể kết hợp với hầu hết các chủ lực cần đến lượng gia tăng chỉ số attack và khả năng bảo kê. Tuy nhiên, sẽ có một vài chủ lực có thể tương tác khá ổn với bộ kỹ năng của Kakania. Ví dụ như các chủ lực gây sát thương đơn mục tiêu lớn, có thể tăng cường lượng sát thương ghi nhận từ ultimate của cô nàng. Điển hình trong số đó là Winsong, có thể tận dụng khả năng dồn sát thương qua cơ chế tích trữ thẻ kỹ năng để khuếch đại lượng sát thương từ ultimate của Kakania. Bên cạnh đó, Marcus cũng là một chủ lực được hưởng hiệu ứng với sự ra mắt của Kakania do đặc trưng yêu cầu thuộc tính cho đội hình của cô nàng. Còn về hỗ trợ hồi phục thì như mình đã phân tích ở trên, Kakania sẽ phối hợp tốt với những healer hồi máu đơn mục tiêu. Điển hình trong số đó là Villa và Yenice, có khả năng hồi máu đơn mục tiêu mạnh mẽ và các hiệu ứng hồi phục đa tầng, phụ trợ gia tăng sát thương cho Inside 3. Còn nếu như bạn không có hai nhân vật trên, thì những hỗ trợ hồi phục khác hoàn toàn có thể kết hợp với Kakania, chỉ cần đảm bảo tốt khả năng duy trì của đội hình là được. Thế nhưng, nếu như đội hình của bạn đã đủ khỏe, thì Kakania hoàn toàn có thể đóng vai trò bảo kê trong các giải đấu không có áp lực sinh tồn quá lớn, ví dụ như các giải cốt truyện hay là giải Limbo. Khi này, có thể đội hình sẽ không cần tới healer nữa, mà chỉ cần lượng hồi phục từ kỹ năng Association của cô nàng. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về việc build chỉ số cho Kakania sao cho hợp lý. Bởi đặc trưng của bộ kỹ năng liên quan mật thiết tới hiệu ứng Empathy, nên là các chỉ số gia tăng max HP sẽ đóng vai trò quan trọng nhất, cả về gia tăng sát thương lẫn cung cấp hiệu ứng cho đội hình. Bên cạnh đó, chỉ số Healing Dance cũng sẽ mang lại giá trị cho khả năng hồi phục của Kakania. Ngoài ra, chỉ số Damage Taken Reduction cũng sẽ mang lại hiệu quả gia tăng chống chịu, nhất là trong những giải đấu có kẻ địch gây sát thương đột phá. Còn các chỉ số gia tăng sát thương hay là chỉ số bạo kích khác thì không quá quan trọng, vì có độ hiệu quả không cao, nên là các bạn không cần quan tâm tới những chỉ số này. Đầu tiên, về phương án Lab Resonance thì các bạn có thể tham khảo phương án sau đây. Phương án cho một lượng lớn HP và giảm sát thương cho Kakania, giúp gia tăng khả năng chống chịu sát thương hiệu quả. Còn về pattern cho mảnh chính thì các bạn có thể lựa chọn một trong hai phương án sau. Trong đó, một phương án tăng cường một lượng lớn chỉ số HP cho Kakania. Phương án còn lại vừa gia tăng chỉ số HP, vừa gia tăng thêm chỉ số Damage Taken Reduction, đem lại khả năng duy trì tốt hơn cho cô nàng. Tuy nhiên, việc tăng thêm Damage Taken Reduction chỉ tốt trong những giải đấu có áp lực sinh tồn quá lớn, nên là mình sẽ ưu tiên phương án gia tăng vào chỉ số HP hơn. Thế nhưng, với đặc trưng là một hỗ trợ trong đội hình, thì các bạn có thể giữ nguyên phương án gốc ban đầu để tiết kiệm tài nguyên cho tài khoản. Còn về sidekick dành cho Kakania thì không thể không kể đến sidekick trấn The Fighter Best Wish được mở bán trong cửa hàng trong đợt banner của cô nàng. Sidekick mang một lượng lớn chỉ số HP, cùng dòng phụ cũng gia tăng thêm phần trăm HP. Ngoài ra, nội tại còn tăng thêm chỉ số Damage Taken Reduction và cải thiện một chút sát thương từ hiệu ứng gia tăng sát thương Genesis Dam cho đòn đánh. Chính vì thế, sidekick hoàn toàn phù hợp với bộ kỹ năng của Kakania, trở thành Best in Slot của cô nàng.
Bên cạnh đó, do nội tại của The Fighter Best Wish gia tăng hiệu quả không quá đáng kể khi lên A5, nên các bạn có thể không cần đầu tư tài nguyên để nâng cấp lên Amplification cao. Còn nếu như bạn không đủ điều kiện để lấy Psykeep trấn, thì Beyond Wonderland sẽ là một sự lựa chọn thay thế tốt. Psykeep cũng đem lại một lượng khá HP và gia tăng thêm chỉ số HP từ dòng phụ. Đồng thời, nội tại tăng tỷ lệ bạo kích cho kỹ năng hồi phục, giúp hỗ trợ thêm khả năng hồi máu nhưng không quá tối ưu. Do vậy, Beyond Wonderland hoàn toàn là một sự thay thế ổn nếu như bạn đã có Psykeep này và chưa đủ tài nguyên để đầu tư vào The Fighter Best Wish. Ngoài ra, Dawn is Coming và That Inquisitive Deer là những sự lựa chọn khả dụng dành cho cô nàng nếu như bạn không thể lấy được hai Psykeep trên do hiệu ứng giảm sát thương và tăng cường khả năng hồi phục mà hai Psykeep này mang lại. Còn về các sự lựa chọn Psykeep 5 sao thì có thể kể đến A Free Heart là một sự lựa chọn khá ổn dành cho người chơi mới ở thời điểm hiện tại, giúp tiết kiệm tài nguyên hiệu quả. Ngoài ra, ở phiên bản 2.1 thì The Unknown Artist là một sự lựa chọn 5 sao vô cùng tốt, mang lại hiệu quả gần tương đương với Beyond Wonderland. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả của các Psykeep ở bảng dưới đây. Cuối cùng, về các mốc purchase của Kakania, thì ở purchase 1, hiệu ứng Solace được gia tăng thêm một lượng buff chỉ số attack. Mặc dù lượng buff được tăng thêm ở mức khá tốt, nhưng trên thực tế, hiệu quả của buff Solace lại phụ thuộc khá nhiều vào môi trường và nhân vật nhận buff, nên là lượng gia tăng chỉ số trung bình không quá cao, dẫn đến giá trị của purchase chỉ ở mức khá. Còn về purchase 2, Insight 3 được giảm giãn cách hồi phục từ 3% Empathy xuống 2% Empathy. Đồng thời, sát thương Genesis Dam gây ra tăng lên 120% giá trị Empathy. Nhìn chung, hiệu quả giảm giãn cách hồi phục mang lại giá trị tốt trong những ải đấu có áp lực sinh tồn lớn. Thế nhưng, việc này hầu như không đem lại hiệu quả trong những ải đấu thông thường. Bên cạnh đó, lượng sát thương Genesis Dam gây ra cũng đã đem lại hiệu quả không quá đáng kể, nên là về tổng thể, giá trị của purchase 2 chỉ ở mức trung bình. Kể đến, ở purchase 3, hiệu ứng Empathy được tăng ngưỡng tối đa lên 30% max HP. Đồng thời, lượng sát thương chuyển đổi thành Empathy tăng lên 15%. Có thể thấy, các kỹ năng của Kakania đều hoạt động dựa trên hiệu ứng này. Do vậy, việc tăng ngưỡng tối đa của buff mà vẫn đảm bảo được tốc độ gia tăng Empathy mang lại giá trị vô cùng lớn cho việc tăng cường các hiệu ứng liên quan tới buff này. Vậy nên, purchase 3 là một mốc purchase đem lại giá trị vượt trội mà các bạn có thể hướng đến nếu đầu tư cho Kakania. Còn về purchase 4, kỹ năng Subconscious được gia tăng một lượng khá skill sát thương cho Genesis Dam. Nhìn chung, purchase chỉ tăng skill sát thương cho kỹ năng tấn công chứ không có gì quá đặc biệt. Thế nhưng, đem lại hiệu quả ở mức khá ổn cho lượng sát thương của Kakania. Ở mốc purchase này, Kakania có thể thay đổi cách vận hành, sử dụng thẻ tấn công với tần suất cao hơn để có thể mang lại hiệu quả đầu ra sát thương tốt hơn. Do vậy, mình đánh giá purchase 4 ở mức khá tốt. Còn ở purchase 5, Ultimate của Kakania được gia tăng thêm một lượng lớn skill cho hai hiệu ứng gây sát thương Genesis Dam. Có thể thấy, tùy từng trường hợp khác nhau mà Ultimate của Kakania đem lại hiệu quả cao hay thấp. Như mình đã nêu ở phần vận hành, Ultimate có thể được sử dụng trong trường hợp kẻ địch gây sát thương lớn, Kakania thu thập Empathy nhanh chóng và có thể được sử dụng ít, thậm chí là không sử dụng Ultimate trong trường hợp Empathy không thể thu thập đủ. Do vậy, purchase 5 sẽ mang lại hiệu quả tùy trường hợp, có giá trị vô cùng tốt nếu như Ultimate được vận dụng hiệu quả, và ngược lại, mang lại giá trị không quá cao nếu như Ultimate không được chú trọng trong chiến đấu. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả của các mốc purchase ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Kakania là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng rất tốt và đa dụng. Cô nàng có bộ kỹ năng khá độc đáo, không quá khó khăn để có thể làm quen. Đồng thời, khả năng gánh chịu sát thương và giảm tải sát thương cho đội hình là vô cùng tốt, mang lại cảm giác dễ thở hơn trong những ải đấu có áp lực sinh tồn lớn, đặc biệt là đối với những người chơi mới. Hơn nữa, với khả năng gia tăng chỉ số tấn công ở mức khá tốt, cùng với lượng sát thương mạnh mẽ từ kỹ năng Ultimate, thì Kakania là một sự lựa chọn rất linh hoạt trong hầu hết những đội hình ở thời điểm hiện tại. Do vậy, mặc dù Kakania không phải là một nhân vật must have, nhưng là một nhân vật nên có trong tài khoản để giúp cho trải nghiệm chiến đấu trở nên dễ dàng hơn. Và trên đây là những chia sẻ của mình với nhân vật Kakania. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!
Yeah. Limited scale, infinite lines.